Ok, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh của mình. Thì ở video đầu tiên này, mình sẽ làm một hệ thống đèn điều khiển bằng ESP8266 và web server cho nơi làm việc của mình. Thì ý tưởng của mình là như thế này. Mình sẽ cấp nguồn 220V AC từ ổ điện qua các thanh đèn. Sau đó mình sẽ dùng ESP8266 như công tắc để điều khiển bật tắt các đèn. Và trên ESP8266 này, mình sẽ tạo thêm một web server để có thể điều khiển qua điện thoại hoặc máy tính thông qua Wi-Fi nhà mình. Đầu tiên là về bo ESP8266 thì mình chọn bo này, ESP8266 mini. Về bo ESP8266 mini này thì có một vài đặc điểm cần lưu ý như sau. Thứ nhất, về cấp nguồn thì có hai cách. Cấp nguồn vào chân V-in và chân CND, hoặc cấp nguồn thông qua cổng micro USB luôn. Thứ hai là về điện áp hoạt động. Thì dù được cấp nguồn là 5V DC, nhưng các chân ngõ ra từ D0 đến D7 sẽ có mức 2 là 3.3V DC và mức low là 0V DC. Và cuối cùng là việc lấy nguồn ra từ bo. Thì ESP8266 mini này có hỗ trợ cấp nguồn 5V DC và 3.3V DC. Thì cái nguồn 5V DC này nó sẽ lấy trực tiếp từ cái nguồn 5V của cái cổng USB luôn. Tuy nhiên thì không nên dùng nguồn này để cấp nguồn trực tiếp cho một thiết bị khác, vì công suất của nguồn là khá nhỏ và nguồn này thường chỉ được dùng trong các trường hợp cần điện áp tham chiếu cho các cái mô đun chuyển tiếp mà thôi. Thì lúc mình mua bo này chưa được hàng chân, nên để dùng được một cách chắc chắn thì phải hàn các chân header vào. Thì ở đây mình đã hàn sẵn rồi, như thế này. Thì đây đã là lần thứ 3 mình hàn rồi, nhưng mà nó vẫn xấu y chang như cái lần đầu tiên vậy đó. Cho nên là thôi, mình nghĩ như thế này là cũng được rồi. Tiếp theo, để tín hiệu điều khiển từ ESP8266 có thể đóng ngắt được mạch điện, thì chỗ khoanh đỏ này phải có một thiết bị gọi là relay điện. Về relay điện thì mình sử dụng module 4 relay điện như thế này. Thì một số lưu ý như sau. Relay này có thể đóng ngắt mạch điện lên tới 250V AC 10A. Tải của mình thì chỉ là đèn LED thanh, công suất khá nhỏ nên mình nghĩ là hoàn toàn có thể ứng dụng vào được. Để sử dụng thì mình sẽ mắc vào tiếp điểm giữa với một tiếp điểm kế bên ở cái hàng tiếp điểm phía trên này. Thì cứ 3 tiếp điểm là nó sẽ tương ứng của một relay, tương ứng với từ relay 1 đến relay 4. Và nó có hai dạng tiếp điểm, đó là dạng thường hở và dạng thường đóng. Ở đây mình sẽ dùng tiếp điểm thường hở, nên mình sẽ chọn tiếp điểm phía bên phải. Thứ hai là relay này chỉ có thể đóng ngắt bằng tín hiệu điều khiển được cấp từ các chân in 1 đến in 4, tương ứng với từ relay 1 đến relay 4. Ngoài ra bên dưới còn có một hàng LED để hiển thị trạng thái relay đã được hoạt động hay chưa. Ngoài ra module còn có auto coupler, gọi là cách ly quang, cách ly mạch điều khiển với mạch động lực 220V AC. Điều cần lưu ý nhất về relay này đó là nó chỉ hoạt động với điện áp điều khiển là 5V DC mà thôi. Và loại hoạt động của nó là tích cực mức thấp. Nên để sử dụng được relay này, mình cần thêm một module nữa, chính là module này. Nó sẽ chuyển mức logic 3.3V DC của ESP8266 thành mức logic 5V DC. Thì mình sẽ mắc các tín hiệu điều khiển 3.3V DC vào các chân A và tín hiệu điều khiển 5V DC ở các chân B. Các chân này sẽ quyết định là bao nhiêu V bằng cách mắc vào cho nó một điện áp tham chiếu. Thì ở bên A mình sẽ mắc vào một điện áp 3.3V DC vào chân VA. Chân OE thì để cho phép bo này hoạt động nên mình sẽ mắc nó lên 3.3V DC luôn. Bên B thì mắc một điện áp 5V DC vào chân VB, và chân CND thì mình sẽ nối mắc chung cho cả hai nguồn là 3.3V và 5V DC.
Tiếp theo, để cấp nguồn cho ESP thì mình dùng cục sạc điện thoại để biến điện áp 220V AC thành điện áp 5V DC và dùng dây sạc micro USB để cấp nguồn cho bo thông qua cổng micro USB luôn. Về tải của mình thì mình sử dụng các đèn LED thanh như thế này. Mình chỉ sử dụng 3 thanh tương ứng với 3 màu là đỏ, lam và trắng. Thanh còn lại thì mình để làm dự phòng. Thì đây chính là sơ đồ khối chi tiết hệ thống của mình. Ở đây mình có đánh dấu những chỗ có điện áp cao là màu đỏ và điện áp thấp là màu xanh để phân biệt các vùng mạch khác nhau, để qua đó mình có cái biện pháp an toàn phù hợp. Đầu tiên mình bắt đầu làm phần công tắc cho hệ thống của mình. Để làm phần này mình sẽ dùng một phích cắm, một bảng nhựa, một cầu chì, 2 công tắc, một ổ cắm và rất nhiều dây điện. Sau đó mình bắt tay ngay vào làm bảng điện cho hệ thống của mình. Về mạch điện mình đang làm thì nó có sơ đồ như thế này. Đầu tiên là một dây đi từ nguồn 220V AC qua cầu chì, sau đó chẻ ra làm 3 nhánh. Một nhánh đi qua công tắc đến cục adapter 5V DC, tức là cục sạc mà mình đã đề cập hồi nãy. Một nhánh nữa đi qua công tắc rồi nối đến các relay, và một nhánh nữa nối tới các ổ điện. Mình làm thêm một ổ điện nữa cho trường hợp mình muốn dùng thêm, ví dụ như cắm thêm đèn hay động cơ, mỏ hàng, hay đơn giản là để sạc pin. Ở đầu ra của công tắc đến các relay mình sẽ nối ra thành 3 nhánh nữa, mỗi một nhánh cho một relay. Tiếp theo, một dây còn lại sẽ là dây nguội. Nó sẽ đi từ nguồn 220V AC rồi chẻ ra làm 4 nhánh. Nhánh thứ nhất là cho cục sạc adapter 5V DC. Nhánh thứ hai, thứ ba và thứ tư là dành cho các đèn LED thanh ở phía sau. Quên nữa, và còn một nhánh nữa là cho ổ cắm nữa, vậy tổng cộng là mình sẽ có 5 nhánh cho dây nguội. Và đây là kết quả sau khi hoàn thành. Tiếp theo mình sẽ làm mạch động lực cho 3 đèn. Thì sau công tắc tổng của 3 đèn là công tắc nằm bên phải, mình có mắc ra làm 3 dây như thế này. Thì việc tiếp theo của mình là sẽ phải mắc 3 dây này vào tiếp điểm giữa của mỗi relay. Sau đó mình sẽ nối tiếp điểm bên phải với một dây đỏ của thanh đèn. Thì ở đây do lúc mình mua người ta làm sẵn dây cho mình như thế này thì nó không có đủ dài. Với lại mình cũng không cần có 2 đầu như thế này, nên mình đã cắt một đầu đi và nối nó với 2 đầu còn lại để dây dài hơn. Mình tuốt phần vỏ nhựa để lấy 2 dây đen và đỏ ra. Sau đó mình dùng thêm 2 đoạn dây nhỏ nữa để nối dài ra thêm một chút. Như thế này. Mình cũng làm tương tự cho 2 thanh đèn còn lại. Thì quay lại module relay, mình sẽ nối dây đỏ của từng thanh đèn với tiếp điểm bên phải của mỗi relay. Dây đen của mỗi thanh đèn mình sẽ nối chung lại với nhau về dây nguội của nguồn 220V AC. Thì như các bạn thấy, mình sẽ để bảng mạch chính của mình ở đây luôn. Tiếp theo là cấp nguồn 5V DC. Thì như hồi nãy mình đã làm sẵn một cặp dây cho cục adapter 5V DC. Thì mình ghép nó vô ổ cắm như thế này. Sau đó mình chỉ cần cắm cục sạc vô và dây sạc nữa là mình đã có nguồn 5V DC rồi. Với lại mình cũng thử nối đèn trắng với công tắc thường đóng, nên khi vừa bật lên thì đèn trắng cũng sẽ bật luôn. Vậy là mình biết mạch động lực của mình hoạt động tốt. Sau khi hoàn thành mạch điều khiển thì mình sẽ sửa lại sau. Tiếp theo, như hồi nãy mình đã nói, mình sẽ dùng thêm một bo chuyển mức logic 3.3V sang 5V. Vì ESP8266 chỉ xuất mức logic là 3.3 mà thôi.
Mà relay của mình thì lại chỉ nhận mức logic là 5V. Thì như ESP8266, mình mua về thì bo vẫn chưa được hàng chân, nên mình cũng phải hàng chân cho nó. Nói chung là hàng thì mình dở lắm, nên chỉ làm được như thế này thôi. Sau đó mình sẽ lắp mạch điều khiển của mình lên breadboard. Đầu tiên là ESP8266. Sau đó là nối dây. 5V của ESP nối vào hàng cộng bên dưới. G của ESP thì nối vào hàng trừ bên dưới. 3.3V thì nối vào hàng cộng bên trên. Tiếp theo là module chuyển mức logic. VA thì nối với 3.3. OE thì nối lên 3.3V luôn. VB thì nối vào 5V. Và GND thì nối vào mức G của ESP. Tiếp theo là mình sẽ lấy 3 chân D của trên ESP làm chân điều khiển. Thì nếu mình chọn chân D1, D2, D3 thì nó sẽ nằm ở phía bên dưới. Nên ở đây mình sẽ chọn chân D5, D6 và D7. Mình sẽ nối chúng lần lượt qua chân A1, A2, A3 và lấy ra ở chân B1, B2, B3 của module chuyển đổi mức logic. Thì các chân B này mình sẽ gắn vào các relay tương ứng. Ok, sau đó mình kết nối nguồn điện và các dây điều khiển tới các relay tương ứng, cũng như mắc thêm dây VIN và CND cho module relay. Cuối cùng là phải nạp code cho ESP8266 nữa là xong. Thì đầu tiên mình phải viết code cái đã. Hồi đó thì mình có dùng Arduino IDE để lập trình ESP8266 rồi. Nhưng lần này mình muốn thay đổi và dùng thử Visual Studio Code kết hợp với Platform IO thử coi sao. Thì mình sẽ làm theo như trang web Random Nerd Tutorials này. Thì một số bước mình sẽ bỏ qua tại vì mình đã cài sẵn Visual Studio Code rồi. Nếu bạn nào chưa cài thì các bạn có thể làm theo hướng dẫn ở đây luôn. Link mình sẽ để dưới phần mô tả. Rồi, thì để đỡ mất thời gian của các bạn thì mình đã cài sẵn cái extension Platform IO luôn rồi. Thì đầu tiên để cài extension này thì mình sẽ click vào cái biểu tượng ô vuông ở thanh công cụ bên trái. Sau đó gõ ô tìm kiếm là Platform IO. Sau đó các bạn click vào. Nếu các bạn chưa install thì nó sẽ hiện cái nút install cho các bạn. Thì ở đây mình đã cài rồi nên nó hiện như thế này ha. Thì việc cài đặt yêu cầu chờ một lúc và phải tắt và khởi động lại Visual Studio Code. Nên để cài đặt nó thì cũng mất khá là nhiều thời gian. Khi mọi thứ đã được cài đặt xong thì sẽ có một cái biểu tượng Platform IO. Đây là hình của một con ong ha. Ngay thanh công cụ ở bên trái như thế này. Thì nó sẽ hiển thị tất cả các project task cũng như là các chức năng có trong Arduino IDE luôn, như là build nè, nạp code và cả màn hình monitor nữa. Đồng thời màn hình chính cũng sẽ mở ra giao diện Home như thế này. Sau đó để tạo project mới thì mình click vào đây. Sau đó một cửa sổ hiện lên, mình sẽ gõ tên project của mình. Thì đầu tiên mình muốn test ESP trước nên mình sẽ tạo một cái project tên là test ESP8266. Tiếp theo là chọn bo. Thì bo của mình là ESP8266 của hãng Express If. Thì mình sẽ chọn bo Express 8266 ha. Đây rồi. Thì thường cái bo của mình sẽ là ESP8266 ESP12E này. Cái này cũng đúng cho cả bo Node MCU luôn. Còn các bo khác thì các bạn phải tự tìm hiểu hoặc là phải hỏi người bán. Ở đây thì mình chọn ESP12E. Tiếp theo mình chọn framework là Arduino luôn.
để nó tạo file ino giống như xài Arduino IDE vậy. Tiếp theo là chỗ lưu, thì để lưu chỗ khác thì mình bỏ chọn ô này. Sau đó mình kéo xuống để chọn thư mục. Rồi mình kéo xuống nữa và click Finish. Thì ở đây mình đã tạo sẵn thư mục luôn rồi nên mình cancel. Thì sau khi nhấn Finish thì mình phải chờ một lúc để nó khởi tạo ra các file ino và các thư viện nữa, nên cũng tốn rất là nhiều thời gian. Mình sẽ mở cái project test ESP8266 của mình lên. Thì cái workspace bên trái nó sẽ mở ra tất cả các file và thư mục thuộc project của mình. Thì mình chú ý, thứ nhất là về folder src. Thì đây là nơi chứa file main.cbb của mình. Thì trong file này máy đã viết sẵn cho mình một chương trình mẫu luôn rồi. Thì để test ESP thì mình sẽ lấy cái chương trình mẫu từ trang web Random Node Tutorials này luôn. Thì mục đích của mình thứ nhất là để kiểm tra xem là có upload chương trình được hay không. Thứ hai là board của mình có hoạt động đúng hay không. Thì mình sẽ copy hết cả cái chương trình này vào luôn. Rồi tiếp theo mình sẽ biên dịch thử code này. Ok, có vẻ là ổn. Tiếp theo mình sẽ nạp code này vào ESP8266. Thì trước tiên mình phải cắm USB vào board. Cắm xong thì để kiểm tra là đã cắm thành công hay chưa thì mình sẽ mở Device Manager lên, xem coi trong mục port nó có hiện device của mình hay chưa. Nếu nó có cái biểu tượng chấm than như thế này á thì tức là chưa được. Thì để mà nó nhận diện lại được á thì mình rút ra rồi mình cắm nó lại thôi. Nếu nó không có cái biểu tượng chấm than nữa mà lúc này á nó hiện cái cổng con cho mình luôn, trong trường hợp của mình á là công 10 thì tức là đã thành công. Để nạp thì mình có thể nhấn nút này luôn cho nó tiện cũng được. Vậy là đã nạp thành công. Thì cái chương trình này khi chạy thì cứ 1 giây nó sẽ làm 2 việc. Thứ nhất là bật hoặc là tắt đèn led, được gọi là hàng sẵn ở trên board ESP8266 luôn. Mà mình khai báo cái cổng điều khiển của cái đèn led này á là số 2 ở trên đây. Thứ hai là gửi lên cổng serial là LED on off. Thì để mở serial monitor lên thì mình có thể dùng nút này ở trên đây luôn. Thì nó sẽ mở cho mình một cái màn hình terminal mới. Thì nó có một cái vấn đề như thế này, là khi nó gửi là LED is off thì đèn lại sáng, còn gửi LED is on thì cái đèn LED của mình lại tắt. Đấy, như các bạn thấy thì khi mà mình ra lệnh LED off á thì cái đèn lại bật, còn khi mà làn LED á nó lại on, nó ghi là on á thì cái đèn LED lại tắt. Thì nguyên nhân là do cách đấu dây trong board của mình. Thì ở đây đối với ESP12 thì đèn LED xanh của nó có sơ đồ nối dây như thế này.
Có thể thấy chân GPIO 16 là chân điều khiển của mình. Khi chân này ở mức 2, tức là 3.3V, thì điện áp hai đầu LED là bằng nhau nên LED sẽ không sáng. Khi chân này ở mức low, tức là 0V, thì lúc này mạch điện của mình sẽ kín và đèn LED xanh của mình sẽ sáng. Thì cách đấu dây này được gọi là mắt điện trở kéo lên và kiểu hoạt động của nó là tích cực thấp. Tiếp theo, mình sẽ tiến hành tạo rosette cho dự án của mình luôn. Thì ở đây mình cũng đã tạo sẵn rosette luôn rồi. Thì chỉ cần mở lên và nạp vào. Thì để mở rosette đã tạo thì mình có thể quay về giao diện chính của Platform.io. Chọn Open Rosette. Và mở rosette của mình ra. Sau đó mình tiến hành nạp code. Vậy là nạp xong. Để kiểm tra thì mình tạo thử client kết nối tới server của mình. Thì địa chỉ truy cập trong mạng Wi-Fi của nhà mình mà mình cài đặt cho nó là 192.168.1.184. Thì đơn giản chỉ cần mở trang web lên, gõ vào ô tìm kiếm là 192.168.1.184 thì nó sẽ mở ra trang web có giao diện như thế này, đúng như mình đã lập trình. Ok, mình sẽ giải thích một chút xíu về cái chương trình của mình ha. Thì đầu tiên đây là thư viện khai báo. Mình sẽ sử dụng. Tiếp theo là mình sẽ khai báo một số cái biến mà mình sẽ sử dụng trong chương trình ha. Thì lưu ý các cái chân led mà mình sử dụng là từ D5, D6 và D7 ha. SSID nó sẽ là tên mạng Wi-Fi của mình và password sẽ là cái password của cái mạng Wi-Fi đó ha. Đây là một số cái function declaration. Rồi, tiếp theo là phần setup á. Thì mình sẽ khai báo pin mode cho các cái chân led của mình, đó là output ha. Và nếu để như thế này là output á, thì nó sẽ mặc định là điện trở kéo lên, hay tức là mức mặc định của mình là mức 2. Tuy nhiên á, trong cái chương trình á thì nó để đảm bảo thì nó mặc định á là nó ở mức low ha, cho nên mình phải lại set lại cho nó là mức 2 lên lại để nó không kích hoạt cái relay của mình, tại relay của mình là đang ở mức tích cực thấp, nó sẽ hoạt động ở mức tích cực thấp ha. Rồi tiếp theo là mình khai báo về địa chỉ IP cho cái web server của mình. Thì mình đặt địa chỉ IP là 192.168.1.4. Mấy cái này thì có cũng được, không có cũng không sao. Rồi mình config và wifi begin ha. Rồi thì tiếp theo mình sẽ giải thích về cái hàm loop này. Thì trong hàm loop mình sẽ thực hiện một cái handle client. Nghĩa là sao? Tức là nó sẽ liên tục nó chờ cái client này, tức là một cái client từ một cái máy khác nó truy cập vào cái web server của mình. Thì khi cái client đó nó gửi trả về một cái phương thức nào đó thì nó sẽ đi vào, thì nó sẽ thực hiện một cái phương thức nào đó trong cái server on. Ở đây mình định nghĩa các cái server on như thế này. Rồi cụ thể là sao? Giả sử nếu mà cái client của mình khi truy cập vào cái web server của mình mà nó trả về là chữ gạch, cái gì là chữ gạch đi đó, thì nó sẽ đi vào cái hàm handle root. Tương tự vậy, nếu mà cái client nó truy cập vào cái web server của mình mà nó trả về cho mình là gạch sẹt let một on như thế này, thì nó sẽ tự động đi vào cái hàm handle let một on. Đấy, thì cái nguyên tắc là như vậy thôi. Thì cái cấu trúc là để mình làm á, nó sẽ như thế này. Cấu trúc để thực hiện được điều đó mình phải làm như thế này ha. Rồi thì trong cái handle root tức là khi mà cái client nó truy cập vào web server lần đầu tiên thì có phải là nó phải hiển thị được cái giao diện đó không? Thì tức là mình phải hiển thị được lên cái giao diện ha. Rồi mình phải hiển thị lên được cái giao diện thì tức là handle root. Mục đích của nó là hiển thị cái giao diện lên. Thì cái giao diện này mình viết như thế này ha. Cái này mình tìm hiểu riêng về
HTML thôi. Cái có HTML này thực ra cũng khá là dễ hiểu. Thì á, thì nó có hai phần ha, một phần ở game có một phần nữa là header nữa. Thì ở đây header chủ yếu là để quy định về mặt cấu trúc thôi, quy định về mặt cấu trúc thôi, chứ không phải là quy định chương chính. Ở đây mình chỉ quan tâm là code mình chạy được thôi, mình sẽ không quan tâm về mặt giao diện lắm. Rồi thì mình chỉ còn cái phần body thôi, là như này. Còn để khai báo một chương trình HTML thì bắt buộc phải có cái đầu là cả HTML và cái cuối là xẹt HTML như thế này. Rồi tiếp theo cũng tương tự vậy, mình phải có cái thẻ, phải có cái thẻ body như thế này. Rồi thì trong cái thẻ body thì lại có thêm những cái thẻ nữa gọi là thẻ H và thẻ B. Rồi thì thẻ H này nè, nó chỉ cơ bản là nó sẽ là cái header phụ nữa thôi, nên đây cái gì cơ bản là cái chữ, nó chỉ là cái header thôi, header cho cái trang web của mình. Thế hay là thẻ B, thẻ B thì nó sẽ tạo ra một cái chữ nữa. Thẻ B thì mở đầu và phải có một cái thẻ là phải có mở đầu và kết thúc. Thì kết thúc của thẻ B của mình á là nó sẽ nằm ở đây, nằm ở đây, đây là kết thúc thẻ B của mình. Mỗi một thẻ mở đầu làm hay là thẻ chung thôi, mở đầu và kết thúc. Tiếp theo là cái thẻ A, đấy, kết thúc thẻ A rồi kết nối lại vân vân. Rồi đây là các cái hàm handle còn lại ha. Rồi và đó là toàn bộ chương trình của mình. Rồi thì code cho cái chương trình này thì mình sẽ nếu được mình sẽ cố gắng mình để trong cái phần GitHub, để trong cái có GitHub. Sau khi nạp code xong thì mình kiểm tra việc điều khiển. Mình sẽ kết nối dây mạch điều khiển lại. Sau đó mình sẽ mở web server của mình bằng cách gõ 192.168.1.1.4 thì nó sẽ mở giao diện lên như thế này. Rồi mình thử bật tắt các đèn. Có thể thấy là cơ bản mình có thể bật tắt các đèn rồi. Tuy nhiên mình chỉ có thể bật được một đèn trong cùng một lúc mà thôi. Tính ra là phải bật được cả ba cùng một lúc luôn. Thì để giải thích cho cái trường hợp này, mình có hai cái giả thuyết. Thứ nhất là do điện áp điều khiển nó quá yếu, nên khi bật đèn 2 và đèn 3 cùng lúc thì điện áp điều khiển nó bị sụt luôn. Thứ hai là do mạch được thiết kế như vậy, tức là cái module 4 relay nó đã được thiết kế là chỉ có thể bật được một đèn sáng trong cùng một lúc mà thôi. Và nếu cái trường hợp này là đúng thì mình cũng không thể làm gì khác được. Thì trước hết mình kiểm tra xem điện áp điều khiển có thật sự bị yếu đi hay không. Thì mình sẽ dùng VOM để đo điện áp điều khiển 5V của mình có đang thật sự là 5V hay không. Thì mình cắm thêm 2 dây vào hai đường 5V và GND của ESP, rồi mình cho chạy và đo đạt thử. Có thể thấy là điện áp chỉ được có 4.3V thôi. Thì cái này là do cái nguồn cấp 5V của mình, hay tức là cái cục sạc điện thoại của mình nó không đáp ứng được chính xác là 5V. Thì mình thử dùng một cục sạc khác thay thế. Thì vì lý do nào đó mà mình không thể cắm được vào cái cục sạc mới, nên mình dùng luôn cái ổ điện kế ngay bên dưới luôn cho nó nhanh. Sau đó mình đo lại điện áp thì lúc này nó lên được đến 4.6V, khá hơn lúc trước nhưng vẫn chưa được 5V như mình muốn. Ok, giờ mình sẽ thử lại xem coi việc tăng điện áp lên nó có giúp mình điều khiển được 3 đèn cùng lúc được không. Thì để chắc chắn thì mình đo lại xem nguồn điện điều khiển của mình có được 5V không.
thì nó vẫn là 4.6V như hồi nãy mình đo. Sau đó mình thử điều khiển xem như thế nào. Thì lúc này mình thấy rằng có thể bật được 2 đèn cùng một lúc, nhưng 3 đèn thì vẫn không được. Như vậy có thể thấy là việc tăng điện áp lên sẽ giúp mình điều khiển được cùng lúc nhiều đèn hơn. Thì để có thể giữ mức điện áp điều khiển chính xác là 5V luôn á, thì mình có sẵn cái module ổn áp này rồi. Sau đó mình có thể kết hợp thêm với một cục pin nữa để đảm bảo nguồn cấp từ USB là 5V. Tuy nhiên, với cách này thì mình phải thay pin sau mỗi lần hết pin. Cũng như mình thấy rằng là điều khiển được 2 đèn cùng lúc, mình nghĩ là cũng đủ dùng rồi, nên chắc là mình sẽ dừng ở đây thôi. Tổng kết lại, mình nghĩ là mình khá hài lòng về kết quả. Có một vài lần không bấm được, cũng như là việc cùng lúc chỉ bật được là tối đa 2 đèn thôi. Nhưng mình nghĩ như vậy là cũng đủ xài rồi. Như vậy, video này đến đây là hết. Nếu các bạn thấy video này hay, các bạn hãy cho mình một like, chia sẻ và đăng ký kênh để giúp kênh càng ngày được phát triển. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình và hẹn các bạn ở video tiếp theo.